Hello anh em, chào mừng anh em đã quay lại với Maximon Channel. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình mới, đó là theo dõi cốt truyện của tựa game Darksiders. Tuy con game mới nhất Darksiders 3 có nhiều vấn đề làm fan bất mãn, nó vẫn đem đến cho ta những chi tiết mới mẻ, làm khai sáng các bí ẩn và các thắc mắc của chúng ta đã từng có khi chơi hai con game đi trước nó. Trên hết, mặc dù đã thất bại trên thị trường, nhà phát hành cũng đã công bố rằng sẽ có Darksiders 4 cho những fan đam mê cốt truyện và thế giới đầy biến cố của tựa game. Bỏ qua các chi tiết về gameplay thì câu chuyện và các tình tiết biến tấu trong game kịch tính không thể chối cãi. Và đó chính xác là những gì chúng ta sẽ khám phá sâu hơn trong series về Darksiders này của Maximon. Bộ cốt truyện Darksiders hiện tại chúng ta được biết đến theo trình tự thời gian bao gồm: 1. Tiểu thuyết Darksiders, căn hầm ruồng bỏ, kể về cuộc phiêu lưu trong quá khứ của 4 kỵ binh ngăn chặn một âm mưu phá hủy cân bằng thế giới bằng các binh khí Nephilim cổ đại được giấu đi tại căn hầm ruồng bỏ. 2. Bộ truyện tranh Darksiders 1, sơ lược sự kiện diễn ra trên nhân giới ngay trước khi World bị giam cầm trong oan ức. 3 là Darksiders 3, theo dõi hành trình của nữ kỵ binh Fury, tiêu diệt 7 con quỷ đại diện cho thất tình đại tội và khám phá ra hội đồng của mình đã sắp đặt và phản bội 4 kỵ binh. 4. Bộ truyện tranh Darksiders 2, anh cả Death phiêu lưu thực hiện một nhiệm vụ bí mật và khám phá ra một mối đe dọa mới, đó chính là Corruption. 5. Darksiders 2 là hành trình tìm cách cứu vớt người em World khỏi tù tội thông qua việc tìm cách hồi sinh tất cả loài người của kỵ binh anh cả tên Death. 6. Darksiders 1, sự kiện chính của bộ game, kỵ binh World bị oan và cố gắng truy tìm sự thật để minh oan cho mình và vạch trần kẻ chủ mưu đã khiến cho nhân giới bị diệt vong. Trước khi loài người được sinh ra, thiên thần và ác quỷ đã chiến đấu với nhau không ngừng trong suốt nhiều thế kỷ. Để chấm dứt chiến tranh và đem lại hòa bình, đấng sáng tạo đã tạo nên một hội đồng trung lập để ban hành luật lệ và trừng phạt những ai không tuân thủ. Hội đồng đã chiêu mộ cho mình tứ kỵ binh khải huyền với sức mạnh khôn lường để thi hành hình phạt cho những ai phá luật. Cuối cùng, thiên thần và ác quỷ cũng phải chấp nhận và tuân thủ theo các luật lệ nói trên. Và khi vương quốc loài người xuất hiện, tồn tại song song với thiên đàng và địa ngục, hội đồng buộc hai vương quốc của thiên thần và ác quỷ phải đình chiến và cam kết với sự sắp đặt của 7 phong ấn. Các phong ấn này sẽ tự động hủy bỏ khi thời gian chín mùi, và lúc đó cả ba vương quốc con người, thiên thần và ác quỷ sẽ chiến đấu cho số phận của mình trong cuộc chiến cuối cùng, Endworld. Tuy nhiên, nếu phong ấn bị phá hủy trước thời gian định sẵn bởi các ý đồ đen tối, 4 kỵ binh sẽ trỗi dậy và tiêu diệt tất cả những ai dám can thiệp vào sự cân bằng và hòa bình của thế giới. Trước tiên hết, chúng ta cần phải biết 4 kỵ binh này là ai và tại sao bọn họ đều được thiên thần lẫn ác quỷ nể mặt, thậm chí còn sợ hãi khi nghe tên. 4 kỵ binh bao gồm Death, Strife, War và Fury đều thuộc tộc Nephilim. Nephilim được sinh ra bởi sự kết hợp của hai yếu tố trái ngược nhau, thiên đàng và địa ngục. Mẹ đẻ của giống loài này chính là Lilith, một nữ quái chuyên sử dụng mỹ nhân kế để đạt được mục tiêu của riêng mình. Trước đó, ả đã làm quen được với người tộc nhà chế tạo và học được cách tạo ra sự sống. Từ đó, Lilith tạo ra Nephilim từ gen của các tiên thần và ác quỷ. Sinh vật Nephilim đầu tiên được sinh ra mang tên Absalom. Lilith và Absalom cùng nhau chế tạo ra thêm Nephilim, đủ để trở thành một đội quân hùng mạnh. Họ lên kế hoạch xâm chiếm Eden để cho tộc Nephilim mãi có được một lãnh thổ riêng. Tuy nhiên, Eden lại là một thiên đàng vĩnh hằng được xây dựng dành riêng cho loài người một khi họ phát triển và hoàn thành định mệnh của họ. Chính vì thế, hội đồng đã cho rằng Nephilim là mối đe dọa cho sự cân bằng và cần thiết phải bị tiêu diệt. Và thế là, từ bên trong quân đội Nephilim, hội đồng đã chiêu mộ ra 4 người và ban cho họ sức mạnh không tưởng để chống lại âm mưu của Absalom. 3 trong 4 người kỵ binh hoàn toàn không chần chừ hay hối tiếc trong việc giết đồng loại, ngoại trừ Death. Thời huy hoàng của Nephilim chấm dứt khi bọn chúng xâm chiếm Eden và rơi vào cuộc chiến máu lửa với 4 kỵ binh mới thành lập với sự trợ giúp của quân đội thiên đàng mang tên Helgor. Absalom bại trận dưới lưỡi hái của Death, nhưng trong lúc hấp hối, hắn bị cuốn vào lỗ đen xuất hiện ngay bên dưới hắn. Từ đó, Nephilim chỉ còn có 4 người đóng vai trò 4 kỵ binh của hội đồng trung lập. Và Absalom là người thứ 5, nhưng không biết còn sống hay đã chết, hay gã đang ở chốn khỉ ho cò gáy nào. Quay trở lại với 7 phong ấn chứng giữ sự yên bình cho vương quốc thứ 3. Một thế lực đen tối giấu mặt đã lên kế hoạch phá hoại cân bằng thế giới. Và World, người kỵ binh nóng tính nhất và khát máu nhất của chúng ta, đã bị cuốn vào âm mưu này. Trả lời tiếng gọi triệu hồi mình, anh giáng xuống trần gian,
Sự hiện diện của anh là yếu tố gây cho sự hòa giải giữa thiên đàng và địa ngục bị phá vỡ. Và thế là thiên thần giáng trần và ác quỷ trỗi dậy từ lòng đất tàn sát lẫn nhau, để cho loài người vô vọng bỏ chạy và thiệt mạng vô số. Thắc mắc vì sao các anh em kỵ binh của mình không có mặt, vua ra vẻ nghi ngờ rằng có chuyện gì đó mờ ám đang xảy ra. Gặp gỡ Abaddon, thiên sứ thượng cấp giữa chiến trường, vua biết được thông tin mấu chốt rằng phong ấn vẫn chưa vỡ. Khi anh còn chưa kịp suy luận rõ ràng ra đầu đuôi của mọi việc, một con quái vật mang tên Straga từ vực sâu trỗi dậy từ dung nham bên trong lòng đất. Vua dễ dàng cương tay đôi với con quỷ to tướng và anh đã đâm vào một mắt của nó. Nhưng trong lúc đang thắng thế, vua đột nhiên bị hút cạn sức mạnh và thế trận của cuộc chiến đổi chiều nhanh như người yêu cũ lật mặt. The law has been broken. And so have you, horseman. Vua đã bại trận. Cái chết của anh trên nhân giới đưa anh về với phòng phán xét của hội đồng. Bị kết tội là phản đồ vì đã hành động khi không có mệnh lệnh. Anh bị xiềng xích và quỳ gối giam giữ trước 3 tượng đá. Trước sự cầm tù oan ức của người anh em vua của mình, Strife dường như biệt tâm biệt tích. Death thì âm thầm lẩn trốn hội đồng để thi hành nhiệm vụ riêng của mình. Chỉ còn Fury là người duy nhất còn lại để tuân thủ mệnh lệnh của hội đồng. Fury được triệu hồi tới buồng phán xét để nhận lệnh tiêu diệt và thu phục 7 con quỷ, đại diện cho thất tình đại tội đang lộng hành trên nhân giới, nơi đang loạn lạc do sự hiện diện của vua trước đó. Thấy vua đã bị cầm tù, nhưng Fury cũng không quan tâm đến mấy, bởi vì cô luôn nghĩ vua là một thằng ngu chỉ biết đến bạo lực. Và cô cũng đang mong chờ cơ hội để được thăng chức thành chỉ huy của đội kỵ binh, và đây chính là cơ hội tốt nhất. I can handle those fools in my sleep. But when this task is complete, I demand that you grant me my rightful place leading the horsemen. Chấp nhận điều kiện thăng chức của Fury nếu cô hoàn thành nhiệm vụ, hội đồng cử một con Watcher để theo dõi cô và cuộc hành trình bắt đầu. Trong lúc cô chuẩn bị rời đi, vua cảnh báo Fury rằng có thứ gì đó to lớn hơn đang gặp gần và cô nên cẩn thận. Fury là nữ kỵ binh duy nhất của bộ tứ, với tính cách nóng nảy và chỉ có một khát vọng duy nhất, đó là đạt được sức mạnh và quyền thế cao nhất trong bộ tứ. Mặc dù cô coi trọng và nể các huynh đệ của mình, thứ duy nhất cô yêu quý không có gì khác ngoài con chiến mã trung thành, Rampage. Với manh mối đầu tiên mà hội đồng ban cho cô lập tức dịch chuyển đến Haven, nơi mà tội đồ đầu tiên, Envy, tội đồ của sự đố kỵ đang cư trú. Không tốn thời gian tìm kiếm, Envy hiện thân ngay sau khi Fury xuất hiện, xứng danh với tên gọi Envy của mình. Mụ phù thủy đội lốt chuột này ghen tị với tất cả mọi thứ và tất cả mọi người. Mụ ta dứt khoát phải chiếm đoạt tất cả mọi thứ và không để Fury ngăn cản mình. Trận chiến diễn ra và sàn đấu giữa hai người liên tục thay đổi bởi tòa nhà xung quanh họ dần sụp đổ. Tại giây phút cao trào nhất, Fury nhặt được chiếc bùa tội lỗi mà Envy đánh rơi. Hốt hoảng vì làm mất món vật có giá trị của mình, bùa chuột nổi cáu đòi lại và đã lộ sơ hở để Fury tung đòn kết liễu. Cô nàng kỵ binh sau đó sử dụng chiếc bùa ma thuật này để thu phục Envy và đem theo mình vì nó có hai công dụng. Một là như Pokeball thu phục quái dữ, hai là như Pokédex truy tìm quái vật lân cận. Trên đường đi, Fury sớm gặp được một nhà buôn chuyên nghiệp của âm giới mang tên Volgrim. Hắn mong muốn hỗ trợ Fury trên công cuộc chinh phạt của cô vì lợi ích riêng của mình. Ông yêu cầu cô trao cho hắn bất kỳ linh hồn của thiên thần lẫn cả ác quỷ để đổi lại thông tin hoặc đồ vật quan trọng cho nhiệm vụ trước mắt. Tiếp tục quãng đường,
Fury gặp phải Uthen và đồng bọn tộc người chế tạo đang bị lạc trôi trên nhân giới, đang trên đường đến một tòa nhà trú ẩn để bảo vệ bất cứ con người nào còn sống sót. Uthen mở lời nhờ sự trợ giúp của nữ kỵ binh, vì anh biết kỵ binh mang tiếng ưa chuộng hòa bình và sự cân bằng. Nhưng Fury cười một cách lạnh lẽo và chế giễu loài người yếu đuối kia. Cô chả quan tâm cho dù họ có tuyệt chủng vào ngày mai đi chăng nữa. Điều này làm cho Jones, một người phàm đang đi cùng, phẫn nộ và so sánh cô với lũ thiên sứ và ác quỷ vô tri ngoài kia đang hỗn chiến. Dù thoạt đầu cô tức giận bởi lời nói hồ đồ của hắn, nhưng cô thích ý chí nóng nảy và lòng can đảm của chàng trai người phàm và quyết định tha mạng cho hắn. Vẫn khăng khăng rằng cứu vớt loài người không hề liên quan đến nhiệm vụ của mình, Fury tiếp tục thẳng thừng từ chối. Nhưng Uthen mang biệt danh búa đen giao kèo với cô rằng nếu cô giúp đỡ loài người, ông sẽ đáp ơn cô bằng cách nâng cấp binh khí cho cô nếu cô thu thập các chiến tích của các thiên thần và ác quỷ để lại trên chiến trường. Đồng ý giúp đỡ, ông bạn thợ rèn trao cho cô viên ngọc Bridgestone có công dụng dịch chuyển chỉ những con người cô cứu được tới Haven, đồng thời cung cấp cho cô địa điểm lý tưởng kế tiếp để săn quỷ, đó chính là Nethers, nằm ngay bên dưới Haven. Ngay sau khi hạ mình xuống Nethers, Fury liền gặp cơ hội cứu giúp đầu tiên của mình trước khi chạm chán với con quỷ tội lỗi thứ hai tên Graf, tội đồ của sự phẫn nộ. Graf lúc này đang chiến đấu với lũ thiên thần cóc ké. Hắn hạ từng con một như đang bắt chim bồ câu. Fury lao xuống can thiệp và nhập trận. Trong lúc đang thắng thế, cô dự định gọi chiến mã Rampage của mình để hạ đòn kết liễu. Tuy nhiên, Rampage xuất hiện với vết thương trầm trọng và bị đâm bởi một thanh kiếm thiên thần. Lợi dụng Fury bất cẩn trong lúc tỏ vẻ thương tâm đối với người bạn đồng hành, Graf đâm xuyên người Fury và chiếm lợi thế. You think you're angry? You barely scratched the surface. Với hơi sức cuối cùng của mình, Fury lật ngược bàn cờ bằng cách tận dụng mảnh vỡ của thanh kiếm thiên thần để kết liễu Graf. Quá suy nhược để thu phục con quỷ, Fury chợt nhận ra lời cảnh báo của War là sự thật. Không kịp phản ứng, cô bị hút vào một không gian khác với một thế lực bí ẩn. Watcher, help.